Thầy chào các em. Hôm nay ta tìm hiểu tiếp chủ đề giải bài toán bằng cách lập phương trình. Để giải bài toán bằng cách lập phương trình thì thầy nhắc lại về các bước giải bài toán bằng cách lập phương trình như sau. Bước 1 là lập phương trình. Để lập được phương trình thì ta phải chọn ẩn này, điều kiện của ẩn này, đơn vị của ẩn nếu có. Thông thường ở cái bước này thì ta thường chọn cái đại lượng cần tìm làm ẩn. Sau đó ta biểu diễn các cái đại lượng liên quan đến ẩn thông qua ẩn. Hay nói cách khác là biểu diễn các đại lượng chưa biết, đại lượng đã biết thông qua ẩn. Sau đó ta sẽ tìm mối liên hệ giữa các đại lượng để lập phương trình. Sau khi lập xong phương trình rồi, ta chuyển sang bước 2 là đi giải phương trình. Sau khi giải phương trình xong, thì chúng ta chuyển sang bước 3 là trả lời hay là kết luận. Trước khi trả lời hoặc là kết luận cho bài toán thì phải kiểm tra xem trong các nghiệm của phương trình, nghiệm nào thỏa mãn điều kiện, nghiệm nào không thỏa mãn, để chúng ta sẽ có cái cách kết luận sao cho phù hợp. Được chưa nào? Đây là về các bước giải bài toán bằng cách lập phương trình. Hôm trước chúng ta tìm hiểu về một số phần bài tập liên quan đến dạng toán chuyển động rồi. Hôm nay ta tiếp tục tìm hiểu về một số dạng bài tập khác cũng liên quan đến dạng toán chuyển động. Thì chúng ta đã biết dạng toán chuyển động thì là gồm có 3 đại lượng. Đại lượng quãng đường được ký hiệu bởi chữ S này, đại lượng vận tốc được ký hiệu bởi chữ V, đại lượng về thời gian được ký hiệu bởi chữ T. Và 3 đại lượng này liên hệ với nhau bởi công thức là S bằng V nhân T. Trong đó S là quãng đường, V là vận tốc và T là thời gian. Và muốn tìm vận tốc thì ta sẽ lấy quãng đường S chia cho thời gian là T. Và muốn tìm thời gian ta sẽ lấy quãng đường chia cho vận tốc. Đúng không nào? Sau đây ta sẽ tìm hiểu cụ thể về một số cái dạng bài tập tiếp theo. Ở bài tập số 5 là chú ý có thể là dạng toán liên quan đến gì nhỉ? Đến hai vật chuyển động. Đúng không nào? Có thể cùng chiều, có thể ngược chiều. Tương tự bài 6 và bài 7 chuyển động trên đường thủy. Sau đây để tìm hiểu cụ thể vào cách giải cũng như là phương pháp giải từng dạng bài tập trên. Bài tập 5 đề bài như sau. Đoạn đường AB dài 180 km. Cùng một lúc xe máy đi từ A đến B và ô tô đi từ B về A. Xe máy gặp ô tô tại C, cách A là 80 km. Biết vận tốc của ô tô lớn hơn vận tốc của xe máy là 10 km/h. Tính vận tốc của ô tô và xe máy. Như vậy bài toán này ta nhận thấy là có hai vật tham gia chuyển động, đó chính là ô tô và xe máy. Đúng không nào? Đấy. Tiếp theo là một xe thì di chuyển từ A cho đến B, một xe thì di chuyển từ B về A, thì ta thấy ngay đây là dạng toán hai vật chuyển động ngược chiều nhau. Đúng không nào? Đấy. Xe máy gặp nhanh ô tô tại C, cách A một khoảng là 80 km. Và sau đó là vận tốc của xe máy là nhỏ hơn vận tốc ô tô, hay là vận tốc ô tô lớn hơn vận tốc xe máy là 10 km/h. Tính vận tốc của mỗi xe. Như vậy ở bài toán này là yêu cầu tìm hai đại lượng. Tuy nhiên dựa vào mối liên hệ thì để giải bài toán này ta có thể lập một cái bảng tóm tắt. Về lập bảng tóm tắt ta có thể lập bảng tóm tắt như sau. Để chúng ta quan sát. Lập bảng thì tương tự thì ta đã biết trong một số phần bài tập trước, để lập bảng liên quan đến toán chuyển động thì ta sẽ lập một bảng gồm có 4 cột và 4 dòng như trên. Cột là quãng đường này, cột vận tốc, thời gian. Và đây là có phương tiện tham gia, đó là xe máy, ô tô. Thứ ba là lập phương trình. Sau đây để giải bài toán này ta thử xét xem là trong 3 đại lượng quãng đường, vận tốc, thời gian, đại lượng nào đã biết ta điền vào bảng. Ta quay trở lại bài toán. Đoạn đường AB dài 180 km. Như vậy ta sẽ thấy là biết được độ dài về quãng đường từ A đến B. Cùng một lúc xe đi từ A đến B, đúng không? Xe máy đi từ A đến B, nhưng mà ô tô lại đi từ B về A. Và hai xe này gặp nhau tại C. Tại C, cách A là 80 km. Trong đó ta nhận thấy là xe máy thì đi từ A đến B mà cách A 80 km, nghĩa là quãng đường mà xe máy đi được sẽ là bao nhiêu nhỉ? 80 km. Đúng chưa? Ô tô thì đi từ B về gì nhỉ? Về A, mà tổng quãng đường quãng đường của xe máy và ô tô đi là 180 km, mà xe máy đã đi được 80 km rồi. Hai xe lại gặp nhau tại C,
Do đó quãng đường ô tô đi được sẽ là bao nhiêu nhỉ? 180, đúng nào? Đấy, trừ đi 80. Như vậy sẽ bằng bao nhiêu? 100. Nghĩa là ô tô đi được quãng đường là 100 km. Như vậy đại lượng quãng đường là đại lượng đã biết. Bài toán hỏi cái gì nhỉ? Tính vận tốc của ô tô này và xe máy. Trong đó ta nhận thấy vận tốc của ô tô lớn hơn vận tốc của xe máy là 10 km/h. Do đó nếu tìm được vận tốc của xe máy, ta sẽ tìm được vận tốc của ô tô. Ngược lại, tìm được vận tốc của ô tô, ta sẽ tìm được vận tốc của xe máy. Trong hai vận tốc này, ta nhận thấy vận tốc của xe máy là nhỏ hơn. Do đó để thuận tiện trong cái việc giải toán, ta sẽ chọn vận tốc của xe máy làm ẩn. Ta sẽ chọn là x chẳng hạn. Đơn vị là km/h và điều kiện là x phải lớn hơn 0, đúng không? Tại sao lớn hơn 0? Bởi vì là vận tốc của xe máy ô tô là phải lớn 0 thì mới chuyển động được, được chưa? Đấy. Thì khi đó vận tốc của ô tô sẽ phải là gì nhỉ? X sao? Cộng với 10, đúng không? Đấy. Bởi vì là vận tốc của ô tô lớn hơn vận tốc của xe máy, do đó vận tốc của ô tô là cộng 10. Từ đó ta sẽ biểu thị được thời gian của xe máy đi từ A cho đến điểm gặp nhau là điểm C đây. Muốn tính thời gian ta phải lấy quãng đường chia vận tốc. Như vậy thời gian của xe máy đi từ A đến điểm C, điểm gặp nhau, sẽ là lấy quãng đường là 80 chia cho vận tốc, đó là chia cho x. Cho nào. Tương tự thời gian mà ô tô đi, đúng nhỉ, từ B đến C gặp nhau chính là ta lấy 100 như là quãng đường chia cho vận tốc, đúng nào? Nghĩa là chia cho x này cộng với 10, đúng chưa? Đấy, chia cho x cộng với 10. Khi đó ta sẽ dựa vào mối liên hệ để ta thiết lập ra phương trình. Đấy. Để như sau, hai vật xe máy và ô tô cùng cùng một lúc. Xe máy đi từ A cho đến B, ô tô đi từ B đến A, như vậy bắt đầu xuất phát này và gặp nhau tại vị trí C ở giữa quãng đường. Do đó là thời gian của xe máy cũng như là thời gian của ô tô là bằng nhau. Do đó ta sẽ có phương trình là giải phương trình ta được x bằng 40 thì rõ ràng ta thấy x bằng 40 là thỏa mãn, đúng không ạ? Khi đó ta sẽ đi đến kết luận là vậy vận tốc của xe máy là 40 km/h, vận tốc của ô tô là 40 cộng 10 bằng 50 km/h, đúng không? Như vậy ở bài toán chuyển động này ta nhận thấy là hai phương tiện này chuyển động cùng ngược chiều nhau, cùng một lúc này, ngược chiều nhau, do đó là thời gian của hai xe chuyển động bằng nhau. Như vậy là sau khi xác định được quãng đường này, biểu diễn gọi vận tốc là thời gian, thì ta sẽ minh họa được. Bài tập 6. Một xe tải và một xe khách cùng khởi hành từ tỉnh A đến tỉnh B. Xe tải đi với vận tốc là 30 km/h. Xe khách đi với vận tốc là 45 km/h. Sau khi đi được 3/4 quãng đường AB, xe khách tăng thêm vận tốc 5 km/h trên quãng đường còn lại. Biết rằng xe khách đến tỉnh B sớm hơn xe tải là 2 giờ 20 phút. Tính quãng đường AB. Với dạng toán này thì ta nhận thấy là có hai phương tiện tham gia chuyển động, trong đó là đều đi từ A đến B, do đó hai phương tiện này là đi cùng chiều, đúng không? Đấy. Như vậy là để giải quyết bài toán như trên thì ta sẽ lập cái bảng đáp. Để có lời giải cho bài toán thì chúng ta phải hoàn thành cái bảng này. Để hoàn thành cái bảng này thì ta nhận thấy cái bảng này gồm có 3 đại lượng quen thuộc, đó là quãng đường, vận tốc, thời gian. Tuy nhiên ở đây về phương tiện tham gia thì có xe tải này, xe khách này. Xe tải thì tham gia một cách bình thường, xe khách thì có sự thay đổi, nó gồm có hai đoạn đường. Đoạn đường đầu với vận tốc là 45 km/h. Thế còn đoạn đường sau sẽ là lớn hơn vận tốc của đoạn đường đầu 5 km/h. Như vậy ta sẽ hoàn thành cái bảng này nha. Sau đây ta sẽ nghiên cứu bài toán xem là trong bài toán này 3 đại lượng quãng đường, vận tốc, thời gian, đại lượng nào đã biết. Hai xe cùng đi từ A đến B đây. Xe tải đi với vận tốc là 30 km/h. Như vậy
xe tải ta đã biết vận tốc đó là 30 km/h. Xe khách đi với vận tốc là 45 km/h, đúng không? Đây, 45 km/h. Sau khi đã đi được 3/4 quãng đường AB, nghĩa là 3/4 quãng đường AB, thì xe khách đi với vận tốc là 45 km/h, đúng không? Đấy. Tiếp theo, xe khách tăng thêm vận tốc 5 km/h trên quãng đường còn lại. Như vậy, vận tốc của quãng đường còn lại sẽ là bao nhiêu nhỉ? 45, đúng nhỉ? Đấy, cộng với 5 thì sẽ bằng 50 km/h trên đoạn đường sau. Như vậy ta nhận thấy đại lượng vận tốc đã biết. Bài toán hỏi là gì nhỉ? Tính quãng đường AB. Tính quãng đường AB, do đó ta sẽ chọn chính quãng đường AB làm ẩn. Được chưa nào? Đây sẽ là chọn quãng đường AB là x. Đơn vị là km. Và điều kiện của x phải thế nào nhỉ? Lớn không? Được chưa? Đó. Như vậy, dựa vào phần cái dòng thứ nhất này, ta nhận thấy này, xe tải này, quãng đường là x này, vận tốc là 30, thì biểu thị được ngay thời gian mà xe tải đi hết quãng đường AB chính là x trên bao nhiêu? 30. Được chưa? Xe khách thì chia thành hai đoạn đường. Sau khi đi được 3/4 quãng đường AB, quãng đường AB dài x km, đúng không? Đi được 3/4 quãng đường. Như vậy chỗ này quãng đường đầu sẽ là 3/4 này nhân với x, đúng không? 3/4 nhân với x km. Đấy, để đoán đường đầu nhé. Đấy. Cái quãng đường đầu là 3/4 x km rồi. Như vậy là đoạn đường sau sẽ là bao nhiêu? Ta chỉ việc lấy gì nhỉ? 4/4 trừ đi 3/4. Như vậy sẽ là 1/4 hay 1/4, đúng nào? 1/4 quãng đường, 1/4 nhân với x. Đây chính là quãng đường. Trong đó quãng đường đầu đi với vận tốc là 45 km/h. Khi đó ta chỉ việc lấy quãng đường chia vận tốc là sẽ ra thời gian của quãng đường đầu 3/4 nhân với x chia cho 45. Như vậy ta sẽ được là x trên 60, đúng không? Đấy. Tiếp theo, thời gian của quãng đường sau ta lại lấy 1/4 x chia cho 50. Như vậy sẽ được là x trên bao nhiêu? 200. Đúng chưa? Đấy. Như vậy sau khi hoàn thành xong cái bảng này rồi, ta sẽ đọc tiếp đề bài xem còn số liệu nào ta chưa dùng đến nữa. Đây, biết rằng xe khách đến B sớm hơn xe tải 2 giờ 20 phút. Ta sẽ đổi 2 giờ 20 phút sang giờ nhé. 2 giờ 20 phút ta đổi thành 7/3 giờ. Đúng nào? Khi đó ta sẽ có phương trình. Làm thế nào để thiết lập được phương trình bây giờ? Thì quan sát vào cái số liệu này. Xe khách đến tỉnh B sớm hơn xe tải 2 giờ 20 phút. Nghĩa là sớm hơn 7/3 giờ. Đúng không? Sớm hơn. Nghĩa là xe khách sẽ đi ít thời gian hơn là xe tải. Do đó ta sẽ đem thời gian của xe tải trừ đi thời gian của xe khách. Khi đó sẽ là bằng bao nhiêu nhỉ? Đấy, bằng 7/3. Đúng chưa? Sau đó ta sẽ đi giải phương trình này. Thì giải phương trình là được. Giải phương trình ta được x là bằng 200. Thì ta nhận thấy là x bằng 200 là rõ ràng là thỏa mãn. Và cuối cùng ta đi đến kết luận. Vậy quãng đường AB dài bao nhiêu nhỉ? 200 km. Bài tập 7. Một tàu thủy chạy trên một khúc sông dài 80 km.
cả đi lẫn về mất 8 giờ 20 phút. Tính vận tốc của tàu thủy khi nước yên lặng. Biết rằng vận tốc của dòng nước là 4 km/h. Với những bài toán chuyển động trên đường thủy mà có vận tốc của dòng nước thì về cách lập bảng ta sẽ lập như sau. Ba đại lượng đó là quãng đường, vận tốc và thời gian, tương tự như những bài tập khác. Tuy nhiên nó khác ở chỗ đại lượng vận tốc thì gồm có vận tốc của tàu thủy và vận tốc của dòng nước. Vận tốc của tàu thủy ta hiểu rằng vận tốc của tàu thủy khi nước yên lặng, được chưa nào? Nhưng mà vì chuyển động trên đường sông có vận tốc của dòng nước, khi đó nếu tàu thủy đi xuôi dòng thì vận tốc xuôi phải bằng vận tốc của tàu thủy cộng vận tốc của dòng nước. Còn nếu tàu thủy đi ngược dòng thì vận tốc của tàu thủy của vận tốc khi ngược dòng phải bằng vận tốc của tàu thủy trừ vận tốc của dòng nước. Được chưa? Để chúng ta chú ý với những cái bài toán chuyển động trên đường thủy nhé. Thì như vậy khi có vận tốc của dòng nước. Sau đây với ba đại lượng quãng đường, vận tốc, thời gian, ta xem đại lượng nào đã biết. Một tàu thủy chạy trên một khúc sông dài 80 km, cả đi lẫn về mất 8 giờ 20 phút. Như vậy đại lượng đã biết đó là đại lượng quãng đường, đúng không nào? Quãng đường khi xuôi dòng là bao nhiêu nhỉ? 80 km. Sau đó lại ngược dòng, cả đi lẫn về mà, đúng không? Thì quãng đường vẫn là bao nhiêu? 80 km. Như vậy quãng đường xuôi dòng và quãng đường ngược dòng đã biết. Tiếp theo bài toán hỏi cái gì nhỉ? Tính vận tốc của tàu thủy khi nước yên lặng. Do đó ta sẽ gọi vận tốc của tàu thủy khi nước yên lặng là x nha. Khi đó khi tàu thủy đi xuôi dòng thì vận tốc xuôi phải bằng vận tốc của tàu thủy, đó là x này, đúng chưa? Là x đem cộng với vận tốc của dòng nước cộng với 4. Đây chính là vận tốc khi xuôi dòng, được chưa? Đấy. Khi đi ngược dòng thì phải bằng vận tốc của tàu thủy trừ vận tốc dòng nước, như vậy sẽ là x trừ đi 4. Đấy. Đây chính là vận tốc khi ngược dòng, được chưa? Như vậy biết quãng đường xuôi, biết vận tốc đi xuôi, ta sẽ biểu thị được thời gian tàu thủy khi xuôi dòng bằng 80 trên x cộng 4, đúng nào? Đấy, 80 trên x cộng 4. Thời gian khi tàu thủy ngược dòng sẽ là, ta sẽ đem quãng đường là 80 này trên x trừ 4, đúng nào? X trừ đi 4. Đấy. Trong đó đề bài còn cho biết là cả đi lẫn về mất 8 giờ 20 phút. Bây giờ ta sẽ phải đổi 8 giờ 20 phút sang đơn vị là giờ. Thì ta thấy là 8 giờ 20 phút thì sẽ bằng bao nhiêu? 25 phần 3 giờ. Đấy. 25 phần 3 giờ. Bởi vì là 8 giờ này, 20 phút đổi sang giờ thì bằng 20 trên 60, nghĩa là 1/3. 8 mà cộng với 1/3 thì bằng 25 phần 3 giờ. Khi đó ta sẽ có phương trình là ta đem thời gian xuôi dòng, cộng với thời gian ngược dòng, đúng không? Cộng với thời gian ngược dòng thì sẽ phải bằng bao nhiêu? 25 phần 3. Vì đề bài cho là thời gian cả đi lẫn về hết 8 giờ 20 phút thì ta phải đem thời gian xuôi này cộng thời gian ngược này, hay thời gian đi cộng thời gian về bằng thời gian cả đi lẫn về 8 giờ 20 phút, nghĩa là bằng 25 phần 3 giờ. Chưa? Sau đó ta đi giải phương trình, đúng nào? Đấy. Giải phương trình ta được. Đấy. Giải phương trình này thì ta sẽ được hai giá trị của x. Thứ nhất là x sẽ bằng 20. Đấy. Hoặc x bằng -4/5. Như vậy đã tìm được
hai giá trị của x. Với x bằng 20, ta nhận thấy là có thỏa mãn không nhỉ? Sẽ thỏa mãn bởi vì vận tốc của tàu thủy là x, đơn vị là km/h, là điều kiện là sẽ phải lớn 4, bởi vì vận tốc của dòng nước là 4 thì vận tốc của tàu thủy phải lớn hơn 4 thì mới đi ngược dòng được, đúng không? Giá trị này là thỏa mãn. Đấy, thỏa mãn. Thế còn giá trị x bằng bao nhiêu đây? X bằng âm 4/5. Âm 4/5. Thì trong trường hợp này giá trị này sẽ bị loại. Và cuối cùng ta đến kết luận là vậy vận tốc của tàu thủy khi nước yên lặng chính là bao nhiêu đây? 20 km/h. Được chưa nào? Như vậy với những bài toán chuyển động trên đường thủy mà có vận tốc của dòng nước thì chúng ta chú ý vận tốc khi đi xuôi thì sẽ phải bằng vận tốc thực hay là vận tốc khi nước yên lặng của tàu thủy hoặc là calo cộng với vận tốc của dòng nước. Còn vận tốc khi ngược dòng thì bằng vận tốc thực của tàu thủy hoặc là calo khi trừ đi vận tốc của dòng nước, đúng nào? Đấy. Như vậy là qua một số phần bài tập trên thì ta đã nắm được cách giải một số dạng toán liên quan đến dạng toán chuyển động. Có thể những vật là chuyển động cùng chiều này, ngược chiều này, hoặc chuyển động trên đường thủy khi có vận tốc của dòng nước. Chưa nào? Ngoài ra các em có thể truy cập vào cái phần mô tả để tải những cái phần bài tập tài liệu để làm, để sao cho củng cố lại phương pháp. Được chưa nào?